Tin vào chính mình, sức mạnh của sự tự khẳng định. I can do it. How to use affirmation to change your life. Introduction. The power of affirmation. Today is a new day. Today is a day for you to begin creating a joyous, fulfilling life. Today is a day to begin to release all your limitations. Today is a day for you to learn the secret of life. You can change your life for the better. You already have the tool within you to do so. These tools are your thoughts and your beliefs. In this book, I will teach you how to use these tools to improve the quality of your life. Lời giới thiệu sức mạnh của sự tự khẳng định. Hôm nay là một ngày mới. Hôm nay chính là thời điểm để bạn khởi đầu một cuộc sống tốt đẹp. Hôm nay là ngày bạn sẽ được giải phóng khỏi mối bận tâm về những hạn chế, khiếm khuyết của bản thân. Hôm nay là ngày mà bạn sẽ khám phá những bí mật của cuộc sống. Bạn hoàn toàn có thể thay đổi để có được một cuộc sống hạnh phúc, tốt đẹp hơn, bởi bạn đã có trong tay những công cụ, những điều cần thiết. Đó chính là những suy nghĩ và niềm tin của bạn. Trong cuốn sách này, tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm thế nào để thực hiện sự thay đổi đó bằng những công cụ sẵn có. For those of you who aren't familiar with the benefit of positive affirmations, I'd like to explain a little about them. An affirmation is really anything you say or think. However, a lot of what we normally say and think is quite negative and doesn't create good experiences for us. We have to retrain our thinking and speaking into positive patterns if we want to change our life. Tôi muốn giải thích đôi chút về những lợi ích của sự tự khẳng định tích cực cho những ai còn đang mơ hồ về chúng. Sự tự khẳng định chính là những gì chúng ta nói hoặc suy nghĩ. Thế nhưng phần lớn những điều chúng ta nói ra hoặc suy nghĩ ít nhiều đều mang tính tiêu cực, không đem lại cho chúng ta những cảm xúc, trải nghiệm tốt đẹp nào. Vì thế, nếu muốn thay đổi cuộc đời của mình, chúng ta phải tập suy nghĩ và nói những lời lạc quan, tích cực. An affirmation opens the door, is a beginning point on the path of change. In essence, you are saying to your subconscious mind, I am taking responsibility. I am aware that there is something I can do to change. When I talk about doing affirmations, I mean consciously choosing words that will either have eliminated something from your life or have created something new in your life. Sự tự khẳng định sẽ mở ra cho chúng ta một cánh cửa. Đó là điểm bắt đầu của con đường dẫn đến sự thay đổi. Là khi bạn bắt đầu nói với tiềm thức của mình rằng tôi đang chịu trách nhiệm về chính bản thân mình. Tôi biết mình có thể làm được điều gì đó để tạo ra sự thay đổi. Sự tự khẳng định ở đây chính là lựa chọn những từ ngữ hoặc sẽ giúp bạn loại bỏ những mặt tiêu cực, hoặc sẽ tạo ra những điều mới mẻ cho cuộc sống của bạn. Every thought you think and every word you speak in an affirmation, all of our self-talk, your internal dialogue is a stream of affirmation. You are using affirmation very moment whether you know it or not. You are affirming and creating your life experiences with every word and thought. Mỗi suy nghĩ và lời nói chính là biểu hiện của sự tự khẳng định. Những lời tự sự độc thoại của chúng ta cũng là nguồn mạch của sự tự khẳng định. Mỗi giây phút trôi qua, bạn vẫn đang tự khẳng định mình và tạo dựng những trải nghiệm cuộc sống bằng mỗi suy nghĩ và lời nói của mình, dù đôi khi bạn không ý thức được điều đó. Your beliefs are merely habitually thinking patterns that you learned as a child. Many of them work very well for you. Other beliefs may be limiting your abilities to create the very thing you say you want. What you want and what you believe you deserve may be very different. You need to pay attention to your thoughts so that you can begin to eliminate the ones creating experiences you do not want in your life. Thật ra, niềm tin của bạn là kết quả của những cách suy nghĩ lặp đi lặp lại mà bạn đã được tiếp thu từ thuở bé. Có những niềm tin động viên bạn rất nhiều, nhưng cũng có những niềm tin giới hạn khả năng tạo ra những điều bạn thực sự mong muốn.
Và những điều bạn mong muốn có thể sẽ rất khác với những điều bạn tin rằng mình xứng đáng được hưởng. Do đó bạn cũng nên tự định hướng cả trong suy nghĩ của mình để loại bỏ những suy nghĩ dẫn đến những trải nghiệm mà đôi khi bạn không muốn có trong cuộc sống. Please realize that every complaint is an affirmation of something you think you don't want in your life. Every time you get angry, you are affirming that you want more anger in your life. Every time you feel like a victim, you are affirming that you want to continue to feel like a victim. If you feel that life isn't giving you what you want in your world, then it's certain that you will never have the good deed that life gives to others. That's it. Until you change the way you think and talk. Hãy nhận thức rằng mỗi lời than vãn oán trách mà bạn thốt ra chính là một lần bạn khẳng định với bản thân về những điều mình không mong đợi. Chính cơn giận của bạn là biểu hiện cho thấy bạn vẫn còn muốn trở nên cáu giận hơn nữa. Và mỗi khi bạn cảm thấy mình thật bất hạnh thì điều đó chứng tỏ rằng bạn không muốn tiếp tục bị bất hạnh. Nếu bạn nghĩ cuộc sống không bao giờ đem đến những điều mình mong muốn thì bạn sẽ chẳng bao giờ có được những điều tốt đẹp từ cuộc sống như những người khác. Điều đó sẽ chỉ đến khi nào bạn thay đổi cách suy nghĩ và diễn đạt của mình. You are not a bad person for thinking the way you do. You just never learned how to think and thought. People throughout the world are just now beginning to learn that our thoughts create our experiences. Your parents probably didn't know that, so they couldn't possibly teach it to you. They taught you how to look at life in the way that their parents taught them. So nobody is wrong. However, it's time for all of us to wake up and beginning to consciously create our lives in the ways that please and support us. We can do it. I can do it. We all can do it. We just need to learn how, so let's get it too. Những suy nghĩ như thế không có gì là tệ hại cả, chỉ là bạn chưa được học cách về suy nghĩ và nói những điều tích cực mà thôi. Mọi người vừa mới khám phá ra rằng chính các cách suy nghĩ sẽ định hình cuộc sống của chúng ta. Những bậc sinh thành có thể chưa từng chỉ dạy chúng ta điều này bởi có thể họ cũng không biết. Họ chỉ hướng dẫn bạn cách nhìn cuộc sống theo những gì họ được truyền lại từ các thế hệ trước. Xét cho cùng thì không có ai sai cả. Tuy nhiên đã đến lúc chúng ta phải thức tỉnh và chủ động tạo dựng cuộc sống theo cách chúng ta mong muốn. Bạn có thể làm được, tôi có thể làm được, tất cả chúng ta đều có thể làm được. Chỉ cần học cách làm như thế và bây giờ chúng ta hãy bắt đầu. Through this book, I'll talk about affirmation in general and then I will get to specific area of life and show you how to make positive changes in your health, your finances, your love life, and so on. This is a small book because once you learn how to use affirmations, then you can apply the principle in all situations. Xuyên suốt quyển sách này tôi sẽ nói đến sự tự khẳng định theo nghĩa chung nhất, rồi sau đó sẽ đi vào chi tiết và từng lĩnh vực của cuộc sống, đồng thời hướng dẫn bạn cách tạo ra những thay đổi tích cực trong tình yêu, sức khỏe, tài chính của mình. Đây là một cuốn sách dạng bỏ túi, vì thế khi bạn học được cách tự khẳng định mình thì bạn có thể ứng dụng chúng vào mọi tình huống trong cuộc sống. Some people say that affirmation don't work, which is an affirmation in itself. When what they mean that is that they don't know how to use them correctly. They may say, my prosperity is growing, but when think, oh, this is stupid, I know it won't work. Which affirmation do you think will win out? The negative one, of course, because it's a part of a long-standing, habitually way of looking at life. Sometimes people will say their affirmation once a day and complain the rest all the time. It will take a long time of affirmation to work if they are done that way. The complaining affirmations will always win because there are more of them, and
they are usually said with great feeling. Có người cho rằng vì tự khẳng định như vậy là không hiệu nghiệm. Bản thân câu nói này cũng đã là một sự khẳng định. Vì họ không biết vận dụng đúng cách, họ có thể nói tình hình tài chính của tôi đang khá lên, nhưng rồi họ lại nghĩ ồ thật vớ vẩn. Tôi biết rằng nói như vậy cũng chẳng có tác dụng gì đâu. Theo bạn thì lời khẳng định nào sẽ chiếm ưu thế? Đương nhiên là lời tiêu cực, bởi đó chính là cách nhìn nhận cuộc sống của chúng ta lâu nay. Đôi khi chúng ta chỉ nói những điều lạc quan một lần trong ngày và suốt thời gian còn lại thì luôn phàn nàn oán trách. Với cách sống đó sẽ mất rất nhiều thời gian để những lời khẳng định phát huy tác dụng. Sở dĩ những tiêu cực luôn lấn át là vì chúng ta nghĩ về điều đó nhiều hơn và diễn đạt chúng bằng một cảm xúc mạnh mẽ hơn. However, saying affirmations is only part of the process. What you do the rest of the days day and night is even more important. The secret of having your affirmation work quickly and consistently is to prepare an atmosphere for them to grow in. Affirmations are like a seed planted in soil. Poor growth. Rich soil, abundant growth. The more you choose to think thoughts and that make you feel good, the weaker the affirmations work. Tuy nhiên, việc nói những lời tích cực chỉ là một phần của quá trình tự khẳng định. Điều quan trọng hơn hết là những gì bạn làm sau đó. Bí quyết để sự tự khẳng định nhanh chóng phát huy tác dụng là có một môi trường phù hợp và điều kiện để phát triển. Sự tự khẳng định cũng như hạt giống gieo trồng trong đất. Đất xấu, hạt mầm sẽ còi cọc. Đất tốt, hạt mầm lớn nhanh, khỏe mạnh. Bạn càng chọn lọc những suy nghĩ tích cực khiến mình vui vẻ, hạnh phúc thì sự tự khẳng định của bạn càng có điều kiện phát huy tác dụng. Vì vậy, hãy nghĩ đến những điều tốt đẹp. Điều này thật đơn giản và hoàn toàn có thể thực hiện được. Ngay lúc này đây, cách suy nghĩ của bạn chính là một sự lựa chọn. Có thể bạn chẳng nhận ra đó là lựa chọn của bản thân mình bởi nó đã ăn sâu vào tiềm thức. Nhưng sự thật là như vậy. Giờ đây, ngay hôm nay, ngay lúc này, bạn có thể thay đổi cách suy nghĩ của mình. Dù cuộc sống của bạn không thể thay đổi chỉ sau một đêm, nhưng nếu bạn kiên định thay đổi cách nghĩ theo chiều hướng tốt đẹp hơn, chắc chắn bạn sẽ tạo ra được những chuyển biến tích cực và thay đổi lớn trong mọi mặt cuộc sống của mình. I wake up each morning with blessing and gratitude for the wonderful life I lead, and I make the choice to think happy thoughts no matter what others are doing. No, I don't do this 10% of the time, but I am up to above 75 or 80% right now, and it makes a big difference in how much I enjoy life and how much good just seems to follow into my everyday world. Mỗi sáng thức dậy, lòng tôi tràn ngập sự biết ơn cuộc sống tuyệt vời mà tôi đang có được, và tôi quyết định sẽ chọn cách suy nghĩ theo hướng tích cực. Những suy nghĩ vui vẻ mà không màng đến người khác đang nghĩ gì. Có thể tôi chưa hoàn toàn làm được theo dự định như thế, nhưng bây giờ cũng đã được 7-8 phần. Và điều đó mang lại một sự khác biệt lớn lao trong cách tôi cảm nhận cuộc sống, và dường như những điều tốt đẹp cũng đến với tôi nhiều hơn. The only moment you ever live in is this moment. It's the only time you have any control over. Yesterday is history. Tomorrow is a mystery. Today is a gift, which is why we call it a present. I don't know if you don't choose to feel good in this moment, then how can you create future moments that are abundant and fun? Chỉ có khoảnh khắc bạn đang sống là khoảnh khắc của hiện tại. Đó là thời điểm duy nhất mà bạn có quyền và có thể kiểm soát được mọi thứ. Ngày hôm qua đã là lịch sử, ngày mai vẫn còn là điều bí ẩn. Chỉ có hôm nay mới là món quà. Đó là lý do vì chúng ta gọi nó là chúng ta gọi hiện tại là quà tặng của cuộc sống. Nếu bạn không bắt đầu bằng việc chọn cách cảm nhận những điều tốt đẹp vào ngay lúc này đây, thì làm sao bạn có thể có những giây phút tươi sáng và tràn đầy niềm vui trong tương lai? How do you feel right now? Do you feel good? Do you feel bad? What are your current emotions? What is your gut feeling? Would you like to feel better? Then reach for a better feeling or thought. If you feel bad in any way, sad, grumpy, bitter, resentful, angry, fearful, guilty, depressed, jealous, critical, and so on, then you will temporarily lose
lost your connection to the flow of good experiences that the universe has waiting for you. Don't waste your thoughts on blame. Và lúc này bạn cảm thấy như thế nào? Bạn đang hạnh phúc, vui tươi hay đang buồn chán? Cảm xúc của bạn ra sao? Trong lòng bạn cảm thấy thế nào? Bạn có muốn cảm thấy tốt và vui hơn không? Hãy thử nghĩ về những điều tốt đẹp. Nếu bạn vẫn còn không thoải mái với những suy nghĩ tiêu cực như chán nản, cáu gắt, cay đắng, phẫn nộ, giận dữ, sợ hãi, mặc cảm tội lỗi, thất vọng, ghen tị, phê phán, tức là bạn đang tạm thời mất sự liên hệ với những dòng suy nghĩ tốt đẹp mà cuộc sống mong chờ ở bạn. Đừng mất thời gian với những lời trách cứ. No person, place or thing have any control over your feeling because they don't think in your mind. Con người, ngoại cảnh hay vạn vật không thể điều khiển cảm xúc của bạn vì những điều đó không thể vào tâm trí bạn trừ khi bạn muốn như thế. This is also why you really have no control over others. You see, you can't control their thoughts. No one can control another unless that person gives permission. If you want to be aware of this powerful mind you have, you can take total control over your own thinking. It's the only thing you will ever have a total control of. What you choose to think is what you will get in life. Either choose to think thoughts of joy and appreciation, and you can too. Đó cũng là lý do vì sao bạn thực sự không thể điều khiển người khác và cũng như suy nghĩ của họ. Không ai có thể can thiệp vào cuộc sống của người khác nếu người đó chưa cho phép. Vì thế bạn cần nhận thức ra rằng bạn đang có một ý thức rất mạnh mẽ, bạn có thể điều khiển mọi suy nghĩ của mình. Và đó chính là điều duy nhất bạn có quyền quyết định tối cao. Bạn chọn lựa cách nghĩ về cuộc sống như thế nào thì bạn sẽ nhận được những điều đúng như thế ấy. Tôi đã chọn cho mình cách suy nghĩ về những niềm vui, về sự trân trọng và bạn cũng có thể làm như vậy. What kind of thought make you feel good? Thought of love, appreciation, gratitude, joyful childhood experiences. Thought in which you rejoice that you are alive and bless your body with love. Do you truly enjoy this present moment and get excited about tomorrow? Thinking this kind of thought is an act of loving yourself, and loving yourself creates miracle in your life. Những suy nghĩ nào sẽ làm bạn cảm thấy thoải mái, vui vẻ? Phải chăng đó là những suy nghĩ về tình yêu, sự trân trọng, lòng biết ơn, hay về những kỷ niệm đẹp của thời thơ ấu, về sự vui mừng vì mình còn được sống và cảm nhận được sức sống trong cơ thể của mình? Bạn có thật sự vui vẻ với thời khắc hiện tại và hân hoan đón chờ ngày mai? Nghĩ về những điều này là một cách bạn thể hiện sự yêu thương bản thân mình, và cảm giác yêu thương bản thân sẽ tạo ra những điều kỳ diệu cho cuộc sống. Now, let's get to the affirmation. Doing affirmation is consciously choosing to think certain thoughts that will create positive results in the future. They create a focal point that will allow you to begin changing your thinking. Affirmative statements are going beyond the reality of the present into the creation of the future through the words you use in the now. Bây giờ chúng ta bắt đầu bàn đến sự tự khẳng định. Thực hiện việc sự tự khẳng định là thực hiện một lựa chọn có ý thức, những suy nghĩ mà bạn biết chắc sẽ mang lại những kết quả tích cực cho tương lai. Đó là tâm điểm giúp bạn bắt đầu thay đổi cách suy nghĩ. Những ngôn từ khẳng định mà bạn sử dụng vào lúc này sẽ giúp bạn vượt lên hoàn cảnh thực tại và hướng bạn tạo nên một tương lai tươi sáng. When you choose to say I am very prosperous, you may actually have a very little money in the bank at the moment. But what you are doing is planting seed for future prosperity. Each time you repeat this statement, you are reaffirming that seed you were planted in the atmosphere of your life, your mind. That's why you want it to be a happy atmosphere. Things grow more quickly in fertilized, rich soil. Khi bạn chọn câu nói tôi rất dư dả,
Có thể vào thời điểm đó bạn chỉ có một ít tiền trong tài khoản ngân hàng, nhưng những gì bạn đang làm là chăm sóc cho hạt mầm thịnh vượng trong tương lai. Mỗi lần bạn lặp lại câu nói ấy thì cũng là lúc bạn tưới thêm cho hạt mầm đã được gieo trong tâm trí bạn. Đó chính là lý do tại sao bạn muốn tâm trí mình luôn nghĩ đến những điều vui vẻ, hạnh phúc. Bạn biết đấy, cây cối chỉ xanh tốt ở những vùng đất màu mỡ, phì nhiêu.